Thêm, lẽ nào là... Bạn thân ơi, chúng ta cùng tiến. Đứa nào gáy trước đứa đó là cún. Anh ha ha ha. Đêm qua hai đứa còn cùng nhau tăng ca đến khuya. Sáng nay vừa mở mắt ra đã đến đây rồi. Anh, chuyện này là sao thế hả? Sáng sớm ngày ra đã gào thét than vãn gì đấy? Xem ra tối qua để các người đòi vẫn còn nhẹ quá mà. Đi quét sân ngay cho tao. Tối qua uống nhiều nước lạnh quá. Tôi buồn đi vệ sinh quá, đi trước đây. Tôi còn gấp hơn cậu này. Ninh Giai, cô đứng lại đó cho tôi, để tôi vào trước. Giai Giai, tụi mình xuyên thư rồi đúng không? Hồi nãy tớ suýt chút nữa không nhận ra cậu luôn đó. Đôi gò bồng đào 36 đi của cậu đâu mất tiêu rồi. Sao giờ nó lết kẹp như quân bài thế này? Dạ, cậu cũng có khá khẩm hơn đâu. Cái eo con kiến quyến rũ của cậu đâu rồi? Giờ nó còn thô hơn cái lu nước ngoài sân nữa kìa. Đứa nào thất đức khói lửa mịt mù. Viết hai đứa mình thành hai đứa xấu xí thế này hả? Nói vào chuyện chính đi. Mấy ngày nay tụi mình cứ chê bai cuốn sách này suốt. Có phải do chê dữ quá không? Nên bị xuyên thẳng vào đây luôn rồi. Ai bảo cuốn sách này có nhân vật trùng tên trùng họ với tụi mình. Đã thế còn viết tụi mình thảm hại thế này. Cậu nhìn cậu xem, đây như cái bộ xương khô di động vậy. Còn tớ thì tròn xe sắt thành cái cột đình luôn rồi. Có ai xuyên thư mà thảm hơn tụi mình không? Đừng giận, nghìn vạn lần đừng giận. Giận quá sinh bệnh không ai thay mình đâu. Cái này mà gọi là thảm à? Cái thảm hơn còn ở phía sau kia. Thiết lập nguyên tắc là thập niên 70. Địa điểm là một cái hốc bò táo chim không buồn đậu. Ăn không no mặc không ấm. Lại còn gặp phải bà mẹ chồng cay nghiệt. Lại còn siêu ham đẻ nữa chứ. Hồi từ lão thái còn trẻ, một hơi đẻ liền tù tì 10 đứa con. 7 đứa con trai, 3 đứa con gái. Ninh Giai gả cho con trai thứ 6 là Lập Nghiêu. Còn An Dạ gả cho con trai thứ 5 là Lịch Khứ. Trong sách, cô và An Dạ đều chẳng phải hạng vừa gì. Cứ hễ gặp mặt là chỉ chóe. Không chỉ là kẻ phá đám, mà còn là một kẻ bám đuôi chính hiệu. Dùng thủ đoạn không trong sạch để gả cho Lập Nghiêu. An Dạ thì lại là người trong lòng của Lịch Khứ, là kẻ thế thân cho trăng sáng trong lòng không có được của anh ta. Hai người suốt ngày vì một miếng ăn mà đầu đến mức một hẹo một con. Cuối cùng rơi vào cảnh bị đàn ông dùng bỏ. Nhìn lại nữ chính trong chuyện mà xem, thanh niên tri thức xuống nông thôn, người đẹp tâm thiện, đàn ông trong làng ai cũng muốn mê mẩn cô ta. Phụ nữ trong làng cũng thích cô ta nốt, lúc nào cũng nói đỡ cho cô ta. Phải làm sao bây giờ đây? Cậu đau lưng hả? Đừng nhắc nữa, tối qua không phải chuyện đó sao? Làm loạn cả nửa đêm, cái lưng tớ sắp gãy rời ra luôn rồi. Hai chân bây giờ vẫn còn đang run lẩy bẩy đây này. Còn cậu thì sao? Tớ á? Ninh Giai thừa kể ký ức của nguyên chủ. Lý do tối qua cô phải phòng đơn gối trước là vì cô chủ động gần gũi không thành Lập Nghiêu. Trong lúc tức giận đã ôm chăn gối ra trong ao cá rồi. Chỉ để lại cho cô đúng một cái vỏ chăn mỏng dính. Oan nghiệt thật, đây đúng là cái kết quả kẻ bám đuôi mà. Kết hôn được 2 tháng rồi, Lập Nghiêu còn chưa thèm chạm vào nguyên chủ lấy một cái. Tớ sau này không lẽ phải sống cảnh đơn trước sao? Thế này chẳng phải càng yên tĩnh sao? Ai mà thèm bị coi là kẻ thế thân để làm chuyện đó mỗi ngày chứ? Hasi, đúng là kẻ ăn không hết người lần chẳng ra mà. Người thì hạn hán, kẻ thì lụt lội. Giai, tớ muốn ly hôn. Tớ không muốn sống với anh ta nữa. Cậu ly hôn thì tớ cũng ly hôn. Hai đứa mình cùng ly hôn luôn. Thời đại này có ly hôn được không vậy? Ly hôn rồi tụi mình đi đâu, lấy gì mà ăn? Vậy thì tụi mình cứ gom tiền trước rồi ly hôn sau. Con đủ tiền rồi tính tiếp thế nhé. Nghe cậu hết, hai người các cô lọt hồ xí rồi hả? Còn lời biếng nữa thì bữa sáng hôm nay khỏi ăn luôn đi. Nghe thấy bà Từ thúc giục, hai người đành phải kết thúc câu chuyện tại đó, rồi đi trở ra ngoài. Tao còn tưởng hai đứa tụi mày đang bàn bạc xây nhà định cư luôn ở trong nhà vệ sinh rồi chứ. Cậu ta tranh nhà vệ sinh với con. Mẹ mắng cậu ta đi, đừng mắng con. Ai chiếm được trước là của người đó. Đủ rồi, một ngày cãi nhau 3 trận. Không lúc nào để tao được yên thân hết. Có chút sức lực đó sao không đi làm việc đi cho ít nước lợi dân. Đứa này đi gánh nước, đứa kia đi nấu cơm. Con nấu cơm cho, con sợ cái đòn gánh làm con gãy xương mất. Vậy thì cô đi gánh nước đi. Ninh Giai sớm đã đói đến mức bụng kêu ọc ọc rồi. Cô vội vàng chạy vào bếp, ngồi xổm bên cạnh bếp lò, bắt đầu nhóm lửa. Đốt lửa cho thật cháy, rồi bắt đầu thêm nước nấu cơm. Hấp mấy quả trứng này lên cho tụi mày. Quản cái miệng cho tốt vào, không được ăn vụng đâu đấy. 1, 2, 3, 6. Ninh Giai không khỏi vui mừng. Hôm nay mặt trời mọc đằng Tây rồi hay sao ấy? Lại còn hấp cả trứng cho cô ăn nữa. Tối qua cô đã chẳng được ăn gì rồi. Thực sự là đói đến lả cả người. Thế là cô nhanh nhẹn bắt tay vào làm bữa sáng. Lúc dọn cơm lên bàn, An Dạ cũng cánh nửa thùng nước trở về. Vào ăn cơm đi.
Bà già quát lên một tiếng. Đám đàn ông trong nhà lần lượt từ trong phòng đi ra. Ăn cơm, Từ lão thái ra lệnh một tiếng. Bưng trứng ra đây. Những quả trứng trắng nõn vừa đặt lên bàn, mắt ai nấy đều dán chặt vào mấy quả trứng đó. Dạo này thu hoạch vụ thu, mọi người đều khá vất vả. Tích góp được mấy quả trứng, chia cho mọi người mỗi người một ít. Vợ chồng thằng cả mỗi người một quả. Chiêu đệ mấy ngày nay bụng dạ không khỏe, nên thôi đừng ăn trứng nữa. Thằng Năm không có nhà, hôm nay không để phần cho nó nữa. Thằng Sáu một quả, Tiểu Đào một quả. Ăn đi cho mau lớn, năm sau còn phải gả chồng rồi đấy. 4 quả trứng đã có chủ, còn dư 2 quả nữa thì không cần nói cũng biết, chắc chắn là dành cho cô và An Dạ rồi. Đã là trứng của mình thì cô chẳng việc gì phải khách sáo nữa. Này, vợ thằng cả, đây là của con. Cô đưa tay ra làm gì? Đã làm gì có trứng cho cô mà đưa? Hả? Tiếp tập trước, Ninh Giai và An Dạ xuyên vào một cuốn sách. Lúc ăn cơm chia trứng lại không có phần của cô. Chẳng phải vẫn còn thừa 2 quả sao? Sao lại không có phần của con? Trong 2 quả đó có một quả là của tao. Thế còn của kia nữa? Có phần của An Dạ mà không có của con sao? Nó cũng làm gì có phần. Quả trứng còn lại là của Đại Hoàng. Đến chó còn có mà con lại không có. Dựa vào cái gì mà con lại không bằng một con chó chứ? Đúng đấy mẹ. Mẹ làm cái gì vậy? 2 đứa tụi nó gạ vào đây, ngoài việc làm tao tức điên ra thì còn làm được gì? Con Đại Hoàng này 2 hôm trước còn cứu tao một mạng đấy. Mấy hôm nay tinh thần Đại Hoàng không tốt. Tao cho Đại Hoàng ăn quả trứng để tầm bổ chút xíu, thì đã làm sao nào? Hôm nay không dạy cho 2 đứa tụi nó một bài học thì sau này cái uy của bà mẹ chồng này em là không còn giữ được nữa. Nói thật cho tụi mày biết luôn nhé, hôm nay không chỉ trứng không có phần tụi mày, mà cơm cũng đừng hòng có mà ăn. Chừng nào biết sáng sớm tự giác dậy làm việc thì chừng đó mới có cơm ăn. Bà già giơ tay ném quả trứng cho Đại Hoàng. Mặc dù mất một quả trứng cũng xót lắm, nhưng vì muốn ra ai nên phải cắn răng mà làm. Ninh Giai cho mắt nhìn quả trứng bị Đại Hoàng nuốt chửng. Khóe miệng cô khẽ nhếch lên. Mẹ nói đúng lắm, đúng là nên tầm bổ cho Đại Hoàng một chút. Nói xong cô bê nồi cơm lên, đổ ao một cái toàn bộ nồi cơm trắng ngần vào thẳng cái bát của chó. Hả? Ái chà chà. Cả bàn người há hốc mồm kinh ngạc, tất cả đều bị đứng hình. Đại Hoàng à, mày là ân nhân cứu mạng của bà nội mà, phải ăn nhiều một chút mới được, không thể để mày chịu thiệt thòi được. Cô. Từ lão thái nhìn cả nồi cơm đều chui tọt vào bụng chó, tức đến mức toàn thân run lẩy bẩy, không thốt ra được lời nào nữa. Mẹ, cả nhà đang ăn cơm ngon lành, tự nhiên mẹ lại nhắc đến con chó làm gì? Giờ thì hay rồi chứ, người thì còn đang đói bụng, lại đi cho chó ăn no trước. Thật là, mẹ ơi, người ta còn chẳng có trứng mà ăn, mẹ lại đem cho chó ăn cả một nồi cơm ngon lành. Giờ thì hời cho con chó quá rồi. Mẹ nói xem mẹ làm cái gì vậy không biết? Con đã tạo cái nghiệp gì thế này không biết? Sao lại rước về cái thứ tổ tông thế này hả trời? Mẹ đừng có cuống lên thế, lỡ mà có mệnh hệ gì thì biết làm sao? Ninh Giai thấy vậy, thừa lúc trong sân đang hỗn loạn, tiện tay chụp lấy 2 quả trứng trên bàn, nháy mắt ra hiệu với An Dạ rồi chuồn lẹ ra ngoài. An Dạ hiểu ý, cũng thuận tay lấy 2 cái bánh ngô rau dại rồi bám đuôi theo sau. He, Giai, làm tốt lắm. Hôm nay nhất định phải làm cho bà già đó tức đến bay màu mới được. Cậu một cái, tớ một cái, tranh thủ ăn lúc còn nóng đi, lát nữa còn phải đi làm công nữa. Trong bụng không có gì là không xong đâu. Nào, vẫn còn trứng đây này. Người khác không cần bồi bổ cũng được, nhưng cậu thì nhất định phải bồi bổ. Ban ngày đi làm công, ban đêm còn phải bận rộn cả nửa đêm, dinh dưỡng không theo kịp thì làm sao mà trụ nổi. Chỉ giỏi trêu chọc tớ thôi, mau ăn phần của cậu đi kìa. 2 người họ xử lý xong bánh ngô và trứng thì nghe thấy tiếng còi tập trung đi làm công của làng vang lên. Ninh Giai đang ra sức cuốc đất ở đầu ruộng, bỗng nhiên một cành cây khô rơi xuống trước mặt cô. An Dạ đứng cách đó không xa hất cằm về phía trước, ra hiệu cho cô nhìn ra xa. Theo hướng An Dạ chỉ, cô nhìn sang, thấy một người đàn ông trẻ tuổi, dáng người cao lớn, vạm vỡ. Đây chẳng phải là anh chồng hời lập nhiêu của cô sao? Khoảnh khắc ánh mắt 2 người chạm nhau giữa không trung, Ninh Giai bỗng nghĩ, chẳng lẽ là Từ lão thái ở nhà mách lèo với anh ta, nên phái con trai đến để xử lý cô sao? Chị dâu Ninh Giai đúng là một lòng một dạ hướng về anh Lập Nghiêu nhỉ. Thấy anh ấy đến một cái là 2 con mắt cứ như muốn dán chặt lên người anh ấy luôn vậy. Không sao đâu chị dâu, muốn nhìn thì chị cứ thoải mái mà nhìn. Việc còn lại của chị cứ để em làm giúp cho. Đây chẳng phải là cô nàng tri thức người đẹp tâm thiện, nữ chính Lâm Tiểu Hy trong sách đó sao? Đúng là giỏi thể hiện thật đấy.
Ninh Giai à, chúng ta nên biết điều một chút, đừng có lúc nào cũng ra vẻ không thỏa mãn như thế. Muốn đàn ông thì về nhà mà lên giường với nhau, đã đi làm công thì lo mà làm cho đàng hoàng. Cô mà lười biếng thì người khác phải gánh vác phần việc của cô đấy. Cả làng này ai mà chẳng biết, cái đêm Lập Nghiêu kết hôn ấy, còn chẳng có đêm động phòng hóa chúc nữa là kết hôn 2 tháng trời, hầu như đêm nào cũng không ở nhà. Thím Ngưu, thím nói gì mà kỳ vậy? Ninh Giai nếu mà được thỏa mãn thì đã chẳng đến mức 2 con mắt cứ dính chặt vào cái thắt lưng của đàn ông như thế. Ha ha ha, chuyện này cũng không trách Lập Nghiêu được. Cái thân hình phẳng lý như cái bàn giặt thế kia, ai mà phân biệt nổi đâu là trước đâu là sau chứ. Người ta thì ôm 2 cái bánh bao lớn trong lòng, còn cô thì chỉ có 2 của mơ xanh bé tí tẹo. Thím diễn với cô tí thôi, cô cũng đừng có giận nhé. Thím vừa dứt lời, trên cánh đồng lại vang lên một tràng cười nhạo báng âm ĩ. Ánh mắt mọi người đều đổ dồn vào mặt Ninh Giai. Sao nào, tôi lét tôi tự hào, tôi giúp quốc gia tiết kiệm vải đấy. Chẳng bù cho mấy thím vừa mới lên tiếng đâu. Tôi ngang cái lu mà cao chẳng bằng cái chậu, ngoài cái mông ra thì toàn là mỡ với eo. Cô vừa dứt lời, tất cả đàn ông trên ruộng đều cười phá lên. An Dạ cũng phì cười theo. Nếu Ninh Giai còn không lên tiếng thì cô cũng sắp không nhịn nổi mà nổ súng rồi. Ơ kìa, cô, sao cô lại ăn nói như thế hả? Tụi tôi dù gì cũng lớn tuổi rồi, sao cô chẳng biết tôn trọng người lớn gì hết vậy? Hồi nãy mấy thím chẳng phải đã nói rồi sao? Chỉ là diễn với con thôi mà, bảo con đừng có giận. Con cũng diễn lại với mấy thím chút thôi, mọi người cũng đừng có mà giận nhé. Hừ, Lập Nghiêu, cậu cũng không biết đường mà dạy bảo vợ mình đi à? Vợ mới cưới về nhà mà không biết lập quy củ cho nó, thì sau này nó dám ngồi lên đầu lên cổ mẹ chồng nó luôn cho xem. Phụ nữ chúng ta đang nói chuyện với nhau, cứ phải lôi đàn ông vào làm cái gì? Còn về cái bản lĩnh mà thím vừa nói ấy, thì thím cứ giữ lấy đợi đến khi anh Ngưu rước được vợ về nhà, rồi hãy đem ra mà dùng nhé. Ninh Giai, cô đang mỉa mai con trai tôi bằng chừng này tuổi rồi mà vẫn còn đang ế chồng ế chưa đấy à? Tiếp tập trước, thím Ngưu trêu chọc Ninh Giai nhưng lại bị Ninh Giai vặn lại. Ninh Giai, cô đang mỉa mai con trai tôi bằng chừng này tuổi rồi mà vẫn còn đang ế chồng ế chưa đấy à? Đừng cãi nhau nữa, chuyện của vợ chồng tôi không phiền mọi người phải bận tâm đâu. Đừng làm ảnh hưởng đến thời gian lao động của mọi người. Đúng, làm việc thôi, làm việc thôi. Tất cả đừng có dừng tay đấy. Anh làm gì vậy? Anh cũng định hùa theo bọn họ trêu chọc tôi, hay là định thay mặt bà già kia dạy dỗ tôi đấy? Cái gì đây? Cho cô cái này. Ăn đi, chuyện sáng nay tôi nghe nói rồi, là mẹ làm không đúng, bà ấy không nên bỏ đói cô. Ninh Giai thật không ngờ Lập Nghiêu lại đặc biệt chạy đến đưa bánh bao cho mình, còn nói là Từ lão thái làm không đúng. Xem ra tam quan của anh ta vẫn còn khá chuẩn, không bị cái bà già đó làm cho lệch lạc. Vậy thì tôi không khách sáo nữa đâu nhé. Ninh Giai thực sự vẫn chưa ăn no lắm. Cô nhanh chóng nhét nửa cái bánh bao vào miệng, nửa cái còn lại thì gói kỹ lại, rồi nhét vào trong túi áo của mình. Lúc nghỉ giữa buổi sáng, Ninh Giai mượn cớ đi vệ sinh, đi ngang qua chỗ An Dạ, tiện tay ném nửa cái bánh bao đó cho cô ấy. An Dạ mở bọc giấy ra, thấy bên trong là bánh bao bột mì trắng thì mắt sáng rực lên. Cô ấy lập tức đứng dậy, giả vờ như đi tìm chỗ vệ sinh, vừa đi vừa thừa lúc không ai chú ý, 2-3 miếng đã xử gọn cái bánh bao. Giai Giai, bánh bao là Lập Nghiêu cho cậu hả? Ừ, chuyện sáng nay anh ta biết hết rồi. Tớ còn tưởng anh ta đến để xả giận giúp mẹ anh ta cơ, không ngờ lại là đến đưa bánh bao cho tớ. Đúng là chuyện lạ lùng thật. Chẳng phải anh ta ghét cậu lắm sao? Đến ngủ còn chẳng thèm ngủ với cậu nữa mà. Ninh Giai hồi tưởng lại tình tiết trong nguyên tắc, có vẻ như đã tìm ra được nguyên nhân. Từ lão thái là người trọng nam khinh nữ, nhà họ Từ con trai quá nhiều, chỉ riêng tiền cưới vợ thôi cũng đã tốn không ít, cho nên anh Năm lịch khứ mới phải định hôn ước từ sớm. Nhà chẳng còn dư một xu nào để hỏi vợ cho Lập Nghiêu cả. Đúng lúc này ba mẹ Ninh Giai tìm đến tận nơi, đưa ra đề nghị đổi thân. Con gái thứ hai của nhà họ Từ là Lập Hồng gả cho Ninh Thành. Nhà họ Từ không tốn một xu nào mà vẫn rước được Ninh Giai về. Lập Hồng vốn đã có người trong mộng rồi, chỉ vì nhà trai không đưa ra được sính lễ ra trò, nên Từ lão thái cứ chần chừ không cho gả. Để thúc đẩy hôn sự của con trai mình, bà già đã nhẫn tâm chia cắt mối duyên của Lập Hồng, ép cô ấy phải gả vào nhà họ Ninh. Vì vậy Lập Nghiêu cực kỳ phản đối chuyện này, vô cùng bất mãn với cách làm của Từ lão thái. Mà cái chiêu đổi thân này lại chính là do nguyên chủ đề xuất, thế nên Lập Nghiêu mới luôn ghét bỏ nguyên chủ.
Xem ra Lập Nghiêu còn có lương tâm hơn cái bà già đó. Hết giờ làm việc buổi sáng rồi. Người già ở các hộ gia đình đều dắt theo trẻ con lên núi đưa cơm. Ninh Giai giớn cổ nhìn một cái, thì thấy Từ lão thái một mình xách 2 cái giỏ lớn đi tới. Mẹ, mang nhiều đồ thế này, sao mẹ không bảo Tiểu Đào đi cùng cho đỡ mệt? Chứ để ở nhà cứ khóc lóc om sòm. Mẹ để Tiểu Đào ở nhà trông nó rồi. Đói lắm rồi đúng không? Mau ăn cơm đi. Ăn dạ thấy Từ lão thái nhét cho Bạch Kim Phượng mấy cái bánh ngô liền. Cô ấy sợ không còn lại bao nhiêu, nên vội vàng đứng dậy định đi lấy phần cơm. Vợ à, làm cả buổi sáng em mệt rồi, em cứ nghỉ đi, để anh đi lấy cho. Anh nhớ lấy nhiều nhiều chút nhé, em đang đói lắm đây. Biết Ninh Giai đứng cách họ khá xa. Đợi đến khi cô đi tới trước mặt, thì trong giỏ của Từ lão thái chẳng còn lại mấy đồ nữa. Cho cô 2 cái bánh ngô này. Dưa muối này cũng là phần của cô đấy. Đừng có để chồng cô nói tôi bạc đại cô. Hôm nay vốn dĩ bà định đi mách lèo với thằng Sáu, muốn thằng Sáu dạy dỗ cô một trận. Kết quả là đứa con trai này đúng là nuôi phí công, ngược lại còn quay ra trách móc bà làm không đúng. Ninh Giai cầm lấy bánh ngô và dưa muối chuẩn bị ăn. Cô nhìn thấy Từ lão thái xách giỏ bắt đầu đi về. Thế nhưng bà già này cứ đi một bước lại ngoảnh đầu lại nhìn 3 lần, chẳng biết là đang nhìn cái gì nữa. Ninh Giai nhìn theo hướng mắt của bà già, thì bất ngờ thấy Lâm Tiểu Hy đang đi về phía bà già. Ngay sau đó, người đàn ông của An Dạ cũng đứng dậy, đi theo sau Lâm Tiểu Hy. Thấy cảnh này, Ninh Giai lập tức cảnh giác ngay. Cô nhớ trong nguyên tắc có viết, Từ lão thái đặc biệt yêu thích Lâm Tiểu Hy, nên thỉnh thoảng hay lấy đồ ăn trong nhà lén lút nhét cho Lâm Tiểu Hy. Lần này, chắc không phải lại định lén lút cho Lâm Tiểu Hy đồ ăn đấy chứ? Không được, cô phải đi theo xem sao mới được. Thím ơi, con gọi thím gì nữa? Mẹ đang đợi con gọi một tiếng mẹ đây này. Con với thằng Bảy nhà mẹ quen nhau cũng lâu rồi. Mẹ đang tính nhân dịp Tết năm nay, hai đứa tụi con làm đám cưới luôn đi cho rồi. Mẹ, đây là chuyện lớn. Con phải viết thư báo cho ba mẹ con một tiếng đã. Từ lão thái cười tươi như hoa nở, nhìn quanh quất xem có ai không. Vội vàng từ trong túi lấy ra 2 quả trứng gà, nhét vào tay cô ta. Con ngoan, đây là mẹ lén để phần riêng cho con đấy, đừng để cho ai nhìn thấy nhé. Con cảm ơn mẹ. Này, hai người đang làm gì đấy hả? Hay cho mẹ nhé, mẹ lại dám lén lút cho cô ta trứng gà. Mẹ làm thế này thì thiên vị quá rồi đấy. Cô lập tức nhặt 2 quả trứng gà lên, giơ cao tay gọi với về phía Bạch Kim Phượng và An Dạ giữa đám đông. Chị dâu cả, chị dâu năm, hai người mau lại đây mà xem này. Bà già lén lút sau lưng chúng ta đang giàu giàu diềm diềm nhét trứng gà cho thanh niên trí thức Lâm kìa. Bạch Kim Phượng đang bị bánh ngô làm cho nghẹn đứa cổ, nghe thấy tiếng hét của Ninh Giai thì sững người lại một lúc, rồi hùng hùng hổ hổ chạy ngay tới. An Dạ dĩ nhiên cũng không ngoại lệ. Bà già này bị Ninh Giai bắt thóp rồi. Hôm nay nhất định phải làm cho bà ta bẽ mặt một phen mới được. Ái cha, phen này lại có kịch hay để xem rồi đây. Đi đi đi, lại xem sao. Từ lão thái thấy tình thế này, không chạy còn đợi đến lúc nào nữa. Mẹ định đi đâu đấy hả? Cô buông tôi ra, vợ thằng Sáu. Cô đúng là cái đồ phá đám mà. Cứ có mặt cô ở đâu là ở đó không có yên ổn. Mẹ nói thế là không đúng rồi. Nếu con là kẻ phá đám, thì mẹ với thanh niên trí thức Lâm chẳng phải đều là cái thứ đó sao? Chị dâu, chị nói em thì thôi, chứ chị không được nói thím như thế đâu. Thím là bậc bề trên, chị phải biết tôn trọng thím ấy chứ. Bề trên á? Bề trên nhà tôi sẽ không bao giờ đem trứng gà đi cho chó ăn đâu. Chị dâu, lời này của chị là đang mắng em đấy à? Cô ấy không có mắng cô ấy chỉ đang nói đúng sự thật thôi. Bạch Kim Phượng nhanh chân chạy đến trước mặt, nhìn thấy 2 quả trứng gà Ninh Giai đang cầm trong tay, lại nhìn cái bản mặt chột dạ của bà già, nỗi uất ức tức thì bùng nổ. Mẹ làm thế này thì quá thiên vị rồi đấy. Trứng gà thì dầu dầu diềm diềm không để cho người nhà mình ăn, lại đem đi cho người ngoài ăn là sao? Cháu gái ruột của mẹ còn chẳng được miếng nào đây này. Ngày nào nó cũng thèm đến mức chảy cả nước miếng ra kia kìa. Hôm nay mẹ nhất định phải cho tụi con một lời giải thích thỏa đáng, nếu không thì mẹ đừng có hòng mà về nhà nữa. Tiếp tập trước, bà Từ lén cho Lâm Tiểu Hy trứng gà, bị Ninh Giai phát hiện, liền gọi chị dâu cả và dâu thứ 5 tới. Mẹ thế này là quá thiên vị rồi. Trứng gà thì dầu dầu diềm diềm không cho người nhà mình ăn, ngược lại còn đem cho người ngoài. Cháu gái ruột của mẹ còn chưa được miếng nào đâu, ngày nào cũng thèm chảy cả nước miếng.
Hôm nay mẹ nhất định phải cho chúng con một lời giải thích. Nếu không thì mẹ đừng hòng đi về. Ninh Gia lắc đầu, tự sắp xếp lại thứ hạng địa vị của mọi người trong nhà. Các con trai xếp thứ nhất, Lâm Tiểu Hy xếp thứ hai, Đại Hoàng xếp thứ ba. Chị dâu và chiêu đệ còn mạnh hơn tôi. Tôi mới là kẻ lót đáy đây này. Cho Đại Hoàng ăn cũng chẳng cho tôi ăn. Chuyện gì vậy chứ? Sao lại liên quan cả đến chó thế này? Ba Tư à, nhà ba lại làm dùm Ben cái gì thế? Ba Tư thấy tình hình không ổn. Cứ đà này mà nói tiếp thì sẽ biến thành buổi đầu tố bà mất. Không được, phải trốn thôi. Cô buông tôi ra, tôi còn phải về trông chiêu đệ nữa. Nhanh lên, lão Sáu. Lập Xuyên và lão Nam, Lịch Khứ, hai người bọn họ nhìn mẹ ruột của mình bị con dâu bắt nạt thế này, lại còn mất mặt trước toàn thể dân làng, định tiến lên giúp một tay. An Dạ luôn sẵn sàng tiếp ứng. Ai mà dám động vào một đầu ngón tay của Ninh Giai thì cô ấy sẽ vung cánh tay thật mạnh, sẵn sàng tát cho một bạt tai chảy má. Ai mà ngờ được, Lịch Khứ và Lập Xuyên, hai anh em họ, còn chưa chạm vào cánh tay của Ninh Giai thì cô ấy đã đảo mắt một cái, trực tiếp ngã ngửa ra sau. Ngất rồi, cô ta ngất xỉu rồi kìa. Giả vờ, chắc chắn là cô ta giả vờ. Con trai tôi đã chạm vào cô ta đâu. Không phải giả vờ đâu, không phải. Người cô ấy mềm nhũn rồi, nặng lắm, tay cũng lạnh ngắt rồi đây này. Ngất thật rồi bà Tư ơi. Con dâu nhà bà sao bảo ngất là ngất luôn vậy? Đúng đó, có nghe nói cô ta có bệnh này đâu. Đói quá chứ còn gì nữa. Bà mà gầy như cô ta, nhịn 2 bữa xem bà có ngất không. Mọi người làm chứng cho tôi nhé. Đây là do cô ta đói đến ngất xỉu. Lịch Khứ nhà tôi chưa hề chạm vào cô ta. Nhịn 2 bữa á? Bà đừng có mà nói bừa. Sáng sớm nay nhà bà rõ ràng là có nấu cơm mà. Tôi thấy ông khói nhà bà bốc khói. Nấu cơm rồi nhưng đều cho Đại Hoàng ăn hết rồi. Mẹ già rồi nên lù lẫn luôn rồi sao? Trong nhà gom góp được vài quả trứng, hoặc là cho chó ăn, hoặc là lén lút đem cho người ta, chứ quyết không cho người nhà mình ăn đúng không? Nói xong, cô ấy đảo mắt nhìn quanh, thấy Lâm Tiểu Hy đang nép sau lưng Lập Xuyên. Tôi bảo sao nhìn cô lại hồng hào rạng rỡ thế này. Thì ra trứng gà nhà tôi đều bị bà già lén lút đem cho cô hết rồi à? Cô nói xem, cô cho mẹ chồng tôi uống bùa mê thuốc lú gì rồi? Tôi không có, chỉ cho tôi một lần thôi. Một lần hay 100 lần cũng thế. Cô đừng có mà ngụy biện. Tiểu Dạ, không phải cậu rất ghét Ninh Giai sao? Sao lúc này lại thay cô ta nói giúp thế? Hơn nữa, chuyện này cũng chẳng liên quan gì đến Lâm Tiểu Hy cả. Cậu đừng có chút giận lên người ta. Sáng nay tôi chưa ăn cơm cũng chẳng thấy anh kích động thế. Sao cứ nhắc đến Lâm Tiểu Hy là anh lại xoắn xuýt lên vậy? Tôi không phải là sợ mọi người mất hòa khí sao? Trước khi cậu gả vào đây, Lịch Khứ đã theo đuổi Lâm Tiểu Hy suốt nửa năm đấy. Cậu nhìn lông mày và mắt của mình đi. So với Lâm Tiểu Hy còn có vài phần giống nhau đấy. Thím Ngưu, thím đừng có nói bậy nha. Ảnh hưởng đến sự ổn định và đoàn kết trong gia đình cháu. Lịch Khứ run rẩy nhìn vợ mình một cái. Trong nguyên tắc luôn đề cập đến việc cô ấy là người thế thân cho người trong mộng của Lịch Khứ, nhưng lại không nói rõ người trong mộng đó là ai. Giờ thì cô hiểu rồi. Hóa ra mình lại là người thế thân của Lâm Tiểu Hy. Tức chết đi được, vợ ơi. Em giận à? Về nhà tôi sẽ tính sổ với anh sau. Người ngất rồi. Mấy người nữa đi, mau đưa cô ấy đến chỗ bác sĩ thôn xem sao. Để tôi đi, chị đi làm gì chứ? Hai người vốn đã không hợp nhau, nhỡ lại đánh nhau thì sao? Tôi sợ cô ta giả bệnh để lười biếng. Tôi phải đi giám sát cô ta. Tỉnh dậy là phải đi làm việc ngay, đừng hòng để người khác nuôi báo cô. Được rồi, để chị đi. Đại đội trưởng cho mượn xe bò của đội, để cô ấy đưa Ninh Giai đến chỗ bác sĩ thôn khám bệnh. Thôi đừng giả vờ nữa, tỉnh đi, tôi đang ở đâu thế này? Tôi bị làm sao, thế này? Cậu vừa mới ngất xỉu đấy. Tớ cứ tưởng cậu giả vờ cơ. Tớ quả thực là muốn giả vờ thật. Nhưng chưa kịp diễn thì mắt tối sầm lại chẳng biết gì nữa luôn. Dạ, có khi tớ ngất thật rồi. Không lẽ cậu đói đến mức là đi thật à? Nhìn cái cơ thể suy dinh dưỡng này của cậu xem, chắc chắn là bị đói đến ngất rồi. Đi thôi, dù sao chúng ta cũng đã ra ngoài rồi. Thì cứ đi gặp bác sĩ xem sao. An Dạ đưa Ninh Giai đi khám bác sĩ. Cơ thể này yếu ớt quá rồi, thiếu máu, suy dinh dưỡng đều có đủ cả. Mới xuyên không ngày đầu tiên đã ngất xỉu. Những ngày sau này phải sống thế nào đây?
Chưa đợi đến lúc ly hôn thì đã bị chết đói rồi. Dạ, chúng ta phải nghĩ cách kiếm cái ăn và tiền thôi. Nói gì thì cũng phải vỗ béo cho cậu mới được. Chỉ cần hai đứa mình đồng lòng thì không việc gì là không làm được. Ninh Giai về đến nhà, dọn dẹp phòng ốc một lượt, mới nằm xuống nghỉ ngơi một lát. Đến khi cô tỉnh dậy thì nghe thấy ba Từ đang ngoan ngoan ngoài sân. Lão Sáu về phòng mà quản vợ anh cho tốt vào. Cái mặt già này của tôi hôm nay mất sạch rồi. Dân làng đều tưởng tôi ngược đãi con dâu, không cho nó ăn cơm. Ôi trời đất ơi! Anh hỏi vợ anh xem, cơm hôm nay nó có thiếu miếng nào không? Anh Sáu, Tiểu Hy bị oan ức chết mất. Chị dâu ngất xỉu thì liên quan gì đến cô ấy chứ? Kết quả là giờ mọi người đều cho rằng cô ấy đã ăn mất phần lương thực của chị Sáu. Ánh mắt nhìn cô ấy đều thay đổi cả rồi. Tôi biết rồi. Đi. Làm lụng nửa ngày trời chỉ kiếm được 3 điểm công. Phí cả một ngày công của tôi. Mẹ mà để cô ấy ăn no thì cũng chẳng đến mức xảy ra chuyện như hôm nay. Đúng là có vợ rồi là quên cả mẹ. Lập Nghiêu bước vào phòng, căn phòng bừng sáng. Mắt anh cũng sáng lên theo. Căn phòng hôm nay không còn vẻ bừa bộn như mọi ngày, thế mà lại được dọn dẹp sạch bong kinh kít. Kết hôn được 2 tháng rồi, Ninh Giai chưa bao giờ dọn dẹp phòng ốc cả. Anh đến để dạy bảo tôi đấy à? Không phải, nghe nói hôm nay cô bị ngất. Bác sĩ nói thế nào? Suy dinh dưỡng, thiếu máu. Cái này cô giữ lấy đi. Từ hôm nay trở đi giao cô toàn quyền quyết định. Tiếp tập trước, sau khi Ninh Giai ngất xỉu thì về phòng nghỉ ngơi. Lúc tỉnh dậy nghe thấy bà lão bảo Lập Nghiêu đi dạy bảo Ninh Giai, nhưng bị Lập Nghiêu chặn họng. Sau khi về phòng, anh liền lấy ra một bọc giấy đưa cho Ninh Giai. Cái gì đây? Anh thật sự đưa cho tôi à? Xe bò trong thôn, ngày mốt sẽ lên trấn mua đồ. Cô đi theo đến hợp tác xã mua ít đồ bổ dưỡng nhé. Hi, cảm ơn anh nhé. Không còn sớm nữa, ngày mai tôi còn phải đi làm. Ngủ sớm đi. Đêm nay anh không đi à? Hôm nay ở ngoài đồng nghe thấy người ngoài bàn tán chuyện của anh và Ninh Giai, khiến anh rất không vui. Dù anh không thích cuộc hôn nhân đổi bằng hạnh phúc của chị hai này, nhưng cũng không nên để chuyện phòng the của mình trở thành trò cười cho dân làng bàn tán. Ninh Giai dường như đã hiểu lý do đêm nay anh ở lại. Trong bếp có nước nóng tôi chuẩn bị cho anh rồi đấy. Anh đi rửa chân đi. Đợi Lập Nghiêu tắm rửa xong xuôi, Ninh Giai đã trải sẵn chăn nệm cho anh rồi. Gối của hai người để cách thật xa rồi nằm xuống. Ninh Giai đã ngủ suốt cả buổi chiều, lúc này chẳng thấy buồn ngủ chút nào. Đầu óc bắt đầu tính toán chuyện làm ăn. Nữ chính nguyên tác trong sách là Lâm Tiểu Hy. Trong lúc mọi người đều ăn không đủ no thì ngày tháng của cô ta lại trôi qua vô cùng sung túc. Cô hồi tưởng lại nội dung trong sách hồi lâu, cuối cùng cũng nhớ ra hũ vàng đầu tiên của cô ta đến từ đâu rồi. Trong khe sâu ở núi phía bắc thôn Lão Hòe có một cái đầm nước, diện tích không lớn nhưng lại khá sâu, cách thôn tương đối xa. Bình thường đi bộ cả đi lẫn về mất 2 tiếng đồng hồ, nên rất ít người qua đó. Đầu xuân năm nay, thôn mua gà giống, thả vào ao của thôn để nuôi. Lâm Tiểu Hy đã giúp đi mua gà giống. Trước khi thả vào ao, cô ta đã lèn giấu đi một ít. Nhân lúc mọi người đi làm, cô ta tìm cớ xin nghỉ, đem gà giống thả vào đầm nước kia. Đến mùa đông, cá đã lớn chừng 2-3 cân. Cô ta liền lén lút bắt cá lên, đem bán ở chợ đen, kiếm được một khoản tiền lớn. Nếu Lâm Tiểu Hy có thể làm thế, thì Ninh Giai thấy mình cũng có thể làm được. Cô quyết định ngày mai sẽ đi tìm thử xem. Tìm được cá rồi thì mọi chuyện sẽ dễ tính thôi. Đừng động vào tôi, anh đi mà tìm người trong mộng của anh ấy. Tìm tôi làm gì? Vợ ơi, em đừng giận nữa. Hôm nay là anh sai, anh xin lỗi em mà. Cô già, đêm nào anh cũng coi tôi là thế thân của Lâm Tiểu Hy đúng không? Vợ à, lúc đầu của thực là vì em trông giống Lâm Tiểu Hy, nhưng sau này thì không phải nữa rồi. Sau này là anh thật lòng yêu em mà. Vợ ơi, thật đấy. Hoàn toàn là sự thật. Anh thề, vợ anh xinh hơn cô ta nhiều. Cô ta không so được với em đâu. Trong lòng anh chỉ có em thôi. Quên cô ta từ lâu rồi. Hừ. Sáng mai tôi muốn ăn 2 quả trứng gà. Được. Anh sang chỗ mẹ đi. Một lúc sau, trong phòng truyền ra tiếng động thân mật của hai người. Bà từ đêm hôm thấy bí bách, lò dò dậy đi vệ sinh. Đi ngang qua phòng của hai đứa, vừa hay nghe thấy những âm thanh lẳng lơ chết người bên trong. Hồ ly tinh, đúng là hồ ly tinh đầu thai mà. Đêm nào cũng không chịu để yên.
Đúng là định vắt kiệt sức lực con trai tôi mới chịu thôi mà. Phi, đúng là đồ vô dụng. Người thi phẳng như cái tấm ván giặt đồ. Ngực không có ngực, mông chẳng có mông. Cưới nhau 2 tháng rồi đến người đàn ông của mình cũng không giữ được. Tội nghiệp cho tôi quá. Có con dâu rồi mà con trai vẫn chưa được ăn mặn, thì có khác gì sống cảnh độc thân đâu cơ chứ. Hứ, bà Từ mắng xong liền hậm hực đi về phòng mình. Lập Nhiều thính ngủ. Nửa đêm nghe thấy tiếng bước chân lạch bạch ngoài sân. Anh nhìn Ninh Giai đang co rúm lại một góc giường. Cô ấy đúng là quá gầy rồi. Nghĩ đến việc mẹ ruột mình không cho con dâu ăn cơm, anh không nhịn được mà thở dài. Dù anh không thích người vợ này, nhưng đó không thể là lý do để mẹ ruột anh ngược đãi cô ấy được. Lập Nhiều đang suy nghĩ thì phát hiện Ninh Giai có vẻ đang run rẩy. Anh nhích lại gần cô, định đắp thêm chăn cho cô. Kết quả phát hiện cô đang phát sốt. Lập Nhiều đi tìm thuốc cho Ninh Giai uống. Không biết có phải do trong người vẫn lạnh hay không, mà cô ấy cứ vô thức rúc mạnh vào lòng anh. Cũng chẳng biết là đang mơ thấy cái gì, mà đôi bàn tay nhỏ bé cứ không ngừng sờ soạng vào trong áo lót của anh, cứ xoa đi xa lại mãi. Lập Nhiều bị cô sờ đến mức tâm thần bấn loạn, cảm giác lồng ngực như đang đánh trống vậy. Tay của Ninh Giai chẳng lúc nào chịu để yên, cuối cùng tay còn bỗng nhiên mò xuống dưới. Lập Nhiều vội vàng giơ tay giữ lấy cái bàn tay không đứng đắn kia, nắm thật chặt lấy. Một lúc sau cô ấy mới hoàn toàn yên tĩnh trở lại. Sáng hôm sau thức dậy, Ninh Giai thấy sảng khoái tinh thần. Đêm qua cô biết mình bị phát sốt, cũng nhớ mang máng là Lập Nhiều đã cho mình uống thuốc. Cũng may, người đàn ông này dù ghét cô, nhưng sự chăm sóc cần thiết thì vẫn có. Giờ thì thấy đói bụng rồi. Cô quyết định ra bếp nấu bữa sáng. Không vì gì khác, chỉ vì để lấp đầy cái bụng của mình trước đã. Giai Giai, mau lên, cái này cho cậu ăn này. Ở đâu ra thế? Tối qua mượn tạm đấy. Vợ chồng lão Tam và lão Tứ hôm qua từ trên trấn về, có mang cho bà già một gói bánh quy đào tô. Tớ nhân lúc bà già không chú ý nên đã mượn tạm. Dạ, cậu đúng là tệ thật, tớ thích lắm ha. Mau ăn đi, đừng để bà già phát hiện. Lúc này bà ta vẫn chưa biết gì đâu. Vậy thì tớ không khách sáo nữa nhé. Dù thứ này so với bánh ngọt ở thế kỷ 21 thì kém xa, nhưng lúc này mà có được để ăn là đã quá khó khăn rồi. Cảm ơn dạ nhé. Cậu cũng ăn đi. Tớ không ăn đâu, cậu mau ăn đi. Cậu bây giờ cần nó hơn tớ. Dạ tớ cảm động quá. Đợi chúng ta kiếm được tiền rồi, tớ nhất định sẽ cho cậu ăn bánh đào tô mỗi ngày, ăn đến khi nào muốn nôn thì thôi. Tớ tin cậu, đi thôi, tớ nấu cơm cho cậu ăn. Yêu mi ôm. Bà Từ đẩy cửa bếp ra xem, thế mà lại thấy Ninh Giai và An Dạ đang cùng nhau nấu cơm. Chà, đúng là chuyện lạ đời nha. Tôi còn tưởng mình nhìn nhầm cơ đấy. Hai cô thế mà lại cùng nhau nấu cơm mà. Cái hạng lời biếng như nó mà sáng sớm đã chui vào bếp nấu cơm. Ai mà biết được có phải là để ăn vụng không? Tôi phải trông chừng mới được. Nói nghe hay nhỉ? Tôi thấy chính bà mới là người muốn bà cứ yên tâm thì có tôi ở đây. Chưa đến giờ ăn thì một mẩu bánh vụn bà từng thấy hai cậu con dâu lại cãi nhau. Lúc này bà ta lại thấy vui vẻ hẳn lên. Đưa cho tôi cái túi bột ngô kia. Tôi không với tới. Đúng là vô dụng, móc chết đi được cho xong. Cái mồm thối của cậu không nói thì chết à? Ây da, cậu múc ít thôi. Hôm nay làm việc ngoài đồng không mệt lắm đâu. Nấu cơm não một chút. Hay là bà vào mà làm? Bà Từ bĩu môi, rồi quay người đi ra ngoài luôn. Bà ta nghi ngờ sâu sắc rằng hai đứa con trai mình không phải cưới hai cô vợ về, mà là rước về hai thùng thuốc súng thì đúng hơn. Tiếp tập trước, Ninh Giai và An Dạ đang nấu cơm trong bếp. Bà Từ định vào phá đám thì bị hai người họ mắng cho té tát. Bà Từ bĩu môi, quay người đi ra ngoài luôn. Bà ta nghi ngờ sâu sắc rằng hai đứa con trai mình không phải cưới hai cô vợ về, mà là rước về hai thùng thuốc súng. Dạ. Cậu còn nhớ chuyện được viết trong Tây Lăng Tiểu Hy ấy. Cậu nói khẽ thôi. Cậu đúng là chẳng biết tiết chế gì cả. Cuối cùng tớ cũng biết tên của cậu từ đâu mà có rồi. Hả? Cái này thì liên quan gì đến tên tớ? Dạ Sinh ca, đêm hát ca mà. Dạ à, cậu thế này thì có con chịu nổi, chỉ có trông mệt chết. Chứ chẳng có dụng nào bị cày hỏng cả. Lịch khứ tên đó kỹ năng cũng khá lắm. Chập. Chỉ là làm khổ cậu rồi.
Cái tảng đá nhà cậu đến giờ vẫn chưa thèm đoái hoài gì đến cậu à? Nhưng đêm qua tớ mơ thấy Nam Mẫu. Cái thân hình đó đúng là làm người ta chảy nước miếng mà. Cơ ngực, cơ bụng đều cứng ngắc luôn. Tiếc thật. Tiếc cái gì? Không có gì, sao nói một hồi lại lạc đề. Nói chuyện chính sự đi. Đâm cá là gì? Cậu còn nhớ cái đâm cá đó không? Cậu nói thế thì tớ nhớ ra rồi. Lâm Tiểu Hy giai đoạn đầu kiếm được tiền chính là nhờ vào cái đầm cá đó. Đúng vậy, thế nào? Lúc nào chúng ta đi thám thính thử xem? Được, càng sớm càng tốt. Trong 1-2 ngày tới tìm thời gian đi luôn. Quyết định vậy đi. Bữa sáng nấu xong rồi. Ngoài sân cũng bắt đầu nhộn nhịp hẳn lên. Vì nhà lão Tam và lão Tứ đều đã về rồi. Một cái bàn không ngồi hết ngần ấy người, nên kê thêm 2 cái bàn tròn nhỏ ngoài sân để ăn cơm. Lão Sáu đêm qua ngủ ở nhà à? Anh không đi trông đầm cá nữa sao? Không đi nữa, dạo này tôi ở nhà. Lịch Khứ lại liếc nhìn Ninh Giai một cái. Thấy sắc mặt cô ấy vẫn bình thường, trong lòng không khỏi thắc mắc, rốt cuộc là lão Sáu đã ăn được chưa? Hay là vẫn chưa ăn được đây? Mau ăn cơm đi. Bớt tò mò chuyện của người khác đi, nghe lời vợ vậy. Màn thầu bột mì trắng. Lão Đại, lão Ngũ, lão Sáu và lão Thất mấy ngày này làm việc vất vả, mỗi người một cái màn thầu. Lão Tam và lão Tứ 2 ngày nay không ra đồng. Bánh ngô cũng không có phần của 2 đứa đâu. Các con ăn bánh ngô rau dại là được rồi. Bố ơi, con cũng muốn ăn màn thầu bột mì trắng. Ăn đi. Vợ ơi, em ăn đi. Ăn dạ nhận lấy màn thầu. Hướng về phía Lịch Khứ giơ 2 ngón tay lên. Lịch Khứ biết vợ đang nhắc nhở mình chuyện trứng gà. Biết rồi, biết rồi. Ăn đi, ba Tư thấy vậy. Màn thầu cho con trai lại bị con dâu ăn mất, lập tức không vui chút nào. Bà ta vung tay định cướp lấy cái màn thầu. 2 cái đồ ích kỷ, chẳng biết xót thương cho người đàn ông của mình chút nào. Có gì ngon là cứ thể tống vào mồm mình. Tôi không xót anh ấy. Xót vợ là xót tôi mà. Tôi chính vì xót chồng nên mới ăn màn thầu đấy. Cả làng đều biết hôm qua tôi bị mẹ chồng ngược đãi. Ăn không no đến mức đói ngất đi. Người không biết lại tưởng người đàn ông của tôi vô dụng, để mặc cho mẹ chồng hành hạ con dâu. Tôi không thể để chồng mình mất mặt được. Tôi phải ăn, người tôi khỏe thì mới không sinh bệnh, chồng tôi mới có thể chuyên tâm làm việc ngoài đồng. Không cần phải bận tâm chăm sóc tôi nữa. Mẹ còn bảo tôi không sót chồng sao? Hừ, ăn cơm đi. Ăn cơm, đừng nói gì nữa cả. Ăn cơm xong đi làm thôi, mẹ. Con biết trong tủ của mẹ khóa không ít đồ ngon đâu. Mẹ cho con ăn 2 quả trứng gà đi. Dạo này chân tay con bủn rủn, chẳng còn tí sức lực nào nữa, chắc dùng hết lên người vợ anh rồi chứ gì. Mẹ, con chẳng phải là đang sốt ruột muốn mẹ sớm có cháu bé sao? Chỉ được cái khéo mồm. Che chắn kỹ vào đừng để ai nhìn thấy. Tự mình ăn thôi đấy. Không được cho vợ anh ăn đâu. Con biết rồi mẹ. Vợ ơi, đừng để người khác phát hiện nhé. Được rồi, tôi không đi làm nữa đâu. Đêm qua tôi mệt lắm rồi. Đau lưng chết đi được. Được rồi, tôi sẽ xin nghỉ giúp cô. Hôm nay cô cứ ở nhà nghỉ ngơi đi. Ninh Giai vốn dĩ đã không định đi, đang tính xem nên xin nghỉ thế nào. Được, vậy thì tôi không đi nữa. Chồng ơi, vẫn là anh biết sót tôi nhất. Anh đi đây, trong sân chỉ còn lại bà Từ và 3 đứa cháu gái. Cùng với vợ lão Tứ là Vương Tố Giai và An Dạ nhân lúc mọi người đều đi làm, lẻn vào sâu trong núi Bắc tìm đầm nước. 2 người ngồi xổm bên cạnh đầm nước quan sát hồi lâu. Quả nhiên có thể nhìn thấy có cá đang bơi qua bơi lại trong nước. Mau thử xem có câu lên được không. 2 người thả cần câu tự chế đã chuẩn bị sẵn, xuống đầm nước. Rất nhanh sau đó, một con cá chấm cỏ quấy đã bị cô câu lên được. Được đấy Giai Giai, cậu cũng có nghề đấy chứ. Hôm nay chúng ta được thêm món rồi. Đừng vội, chúng ta câu thêm vài cần nữa. Lại thả cần thứ 2 xuống. Con cá thứ 2 đã cắn câu. Cần thứ 3 thật đáng mất rồi. Lần này không câu được cá lên rồi. Dây câu bị đứt luôn rồi. Mất luôn cả lưới câu rồi. 2 con là cũng đủ ăn rồi. Đi dã ngoại thôi nào.